Xin chào tất cả các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với tựa game Vương quốc âm phủ Underworld. Đây là một tựa game 2D mô phỏng các bạn sẽ trở thành một chim dương và xét xử các oan hồn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn tất cả các gift code dành cho tân thủ mới nhất và hướng dẫn các bạn nhập gift code cho các bạn nào chưa biết. Bạn nào biết rồi thì cũng đừng quên like, share và subscribe ủng hộ mình nhé. Ok, thì đầu tiên để nhập gift code thì các bạn cần cập nhật cái bản mới nhất ở trên CH Play và App Store, tức là cập nhật phiên bản game mới nhất. Sau đó các bạn nhấn vào dấu cài đặt và cái khung nhập code này các bạn tiến hành nhập gift code. Thì gift code thứ nhất như sau: DFVNBK1. thì đây là gift code thứ nhất, DFVNBK1. thì đây là gift code thứ nhất. Các bạn có thể mình sẽ ngưng màn hình chút cho các bạn xem gift code. Thì đây là gift code thứ nhất. Thì khi nào có thêm gift code mới thì mình sẽ chia sẻ thêm cho các bạn. JFVNBK1. Ok, bây giờ mình sẽ nhấn OK để nhận quà. Thì gift code này sẽ nhận được là 5.000 đồng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với gift code thứ hai. Gift code như sau: JFVNBN2. Gift code thứ hai là JFVNBN2. thì đây là gift code thứ hai. Thì gift code là JFVNBN2. đây là gift code thứ hai các bạn, JFVNBN2. Ok, thì bây giờ thì mình sẽ tiến hành nhận nó. Bạn nhấn vào OK. Thì code này sẽ nhận được là 50 cái hồng ngọc, tinh ngọc. Ok, thì như vậy là hiện tại có 2 gift code. Thì khi nào có thêm gift code mới thì mình sẽ chia sẻ thêm cho các bạn. Nhưng mà trước khi kết thúc video thì hãy cùng mình review sơ qua một chút về tựa game này nhé. Thì trong tựa game Vương quốc âm phủ Underworld này, các bạn sẽ trở thành là một quản lý địa phủ và được chứng kiến vận mệnh của các linh hồn sau khi rời khỏi trần gian theo góc nhìn vô cùng hài hước. Đây là các bạn, khi đây là các linh hồn mình khi bước chân qua cửa Quỷ Vân Quan thì nó sẽ vào gặp Diêm Dương. Sau đó Diêm Dương là đây là cái bàn Diêm Dương, sau đó nó sẽ đi Diêm Dương nó sẽ phán xét và đi qua cho các bạn các bàn phạt khác nhau. Đây là các bàn phạt nè các bạn. Thì chơi Vương quốc âm phủ là một tựa game idea mô phỏng quản lý với đề tài vô cùng độc đáo và mới lạ. Thì thay vì quản lý một quán cà phê hay là một cái nhà hàng thì các bạn sẽ được đóng vai trò là người quản lý thế giới âm ti địa ngục và xây dựng các công trình cũng như là cơ sở mang phong cách các quốc gia khác nhau, và đồng thời khôi phục hoàn hảo bối cảnh của địa phủ trong thời kỳ cổ đại thần thoại. Dù sở hữu là chủ đề là khá là dị, nhưng mà nhà phát triển đã lựa chọn một phong cách đồ họa không thể nào thân thiện hơn cho game Vương quốc âm phủ. Thì game có đồ họa 2D đầy màu sắc với các nhân vật chibi vô cùng dễ thương, và từ các linh hồn con người cho đến các tên quỷ đầu trâu mặt ngựa đều được trò chơi tái hiện với nét vẽ vô cùng hài hước. Thì thế giới địa phủ cũng tràn ngập ngày màu sắc tươi sáng với những đồ họa vô cùng rực rỡ, và nên thay vì không khí u ám tăm tối như chúng ta thường tưởng tượng thì cuộc sống ở bên kia thế giới lại trông cực kỳ sống động. Đây là các tính năng các bạn sẽ được vào vai là các bạn sẽ được thu hợp đồng qua các dự án là hình phạt các tên hồn, và các bạn cũng có tính năng là quẻ bùa. Các bạn sẽ cần quẻ đó sẽ thu hợp được cái hồn khác nhau. Thì về gameplay thì Vương quốc âm phủ mobile sẽ không có quá nhiều khác biệt so với các game cùng thể loại, vì đề tài khác nhau khi mà công việc của bạn vẫn chỉ chạm vào màn hình để xây dựng công trình và tuyển nhân viên và tối ưu hoạt động và gom tiền. Do địa phủ ban đầu không hiểu vì lý do gì mà trông khá là hoang tàn và đổ nát. Nhiệm vụ của bạn là từng bước phát triển nơi này, thổi một luồng sinh khí mới vào nó để giúp cho địa phủ thu hút được nhiều khách hàng hơn. Mặc dù là nó nghe hơi sai, nhưng mà đây đúng là nhiệm vụ của các bạn đó các bạn. Ngoài ra thì địa phủ này cũng có xuất hiện một con ma
là xanh đỏ, các bạn có thể chạm vào nó để tiêu diệt nó và các bạn sẽ nhận được số tiền tương ứng. Thì các bạn sẽ được chứng kiến quá trình sống lại của một linh hồn sau khi lệ đời và đặt chân tới âm phủ cho đến lúc họ đầu thai chuyển kiếp. Thì các linh hồn sau khi chết sẽ được ban xuống địa phủ, và ở đây thì Diêm Vương sẽ xử họ. Nếu như họ lương thiện thì sẽ được uống canh đàn bà để quên đi kiếp trước vào vòng tròn đầu thai. Ngược lại thì nếu linh hồn phạm nhiều tội và lúc còn sống thì sẽ tiến hành vào khu xử phạt và tra tấn, và các hình phạt được giữ nguyên giống với trong sách Phật giáo nhưng mà được nội cảnh hóa đi để giảm độ máu me và bạo lực. Thì đây là một số hình phạt nữa bạn. Hiện tại thì mình mở được 3 hình phạt rồi các bạn. Có lẽ cũng vì muốn trò chơi trở nên thân thiện với nhiều đối tượng game thủ hơn mà nhà phát triển không thêm vào các hiệu ứng âm thanh chân thật cần có như tiếng hét hay là tiếng lửa cháy, sau đó là bản nhạc nền khá ma mị và đầy tính giải trí. Thì hiện tại thì mình đã tắt nhạc nền, các bạn có thể tải game về và mở nhạc nền để nghe nhé. Thì tựa game này cũng sẽ có rất là nhiều công trình ở trong game để bạn xây dựng, và từng cái trong số chúng đều có chức năng riêng để phục vụ cho quá trình đầu thai cho đến trừng phạt kẻ xấu. Thì như là nghiệt kính đài giúp soi chiếu người lương thiện, thì cái này là nghiệt kính đài nè các bạn. Hay là bổ tập điện là nơi trừng phạt những người không lo học hành, hay đây là cái bổ tập điện. Hay là Tàu Sơn Hỏa Hải là nơi cho trấn các khỏe vĩ bán thần linh. Đây là Đào Sơn Hỏa Hải nè các bạn, nhân dân. Và còn vô số công trình khác như là núi lửa nè, là các cái khác chẳng hạn, nhân dân. Thì tất nhiên để vận hành một triệu phủ rộng lớn thì bạn cần sự giúp đỡ của các nhân viên, mà ở đây là các nhân vật trong huyền thoại Trung Hoa như là Mạnh Bà, Hắc Thạch Cô Hường và cả lũ yêu ma Hoàng Nghĩ nữa. Thì đây là cái kênh Mạnh Bà nè các bạn. Còn đây là các nhân viên như là trưởng quầy, Bạch Chu Hường, Hắc Cô Hường, hay là người điểm danh, nhân dân. Các bạn có thể dùng tiền để nâng cấp năng suất làm việc cho các nhân viên của mình. Rất may là thay vì các bạn bỏ chi phí chiêu mộ khá tốn kém như nhiều game khác, thì theo đó thì tựa game Vương quốc âm phủ này cho bạn xem quảng cáo để tuyển thêm một nhân viên một cách nhanh chóng nhất có thể. Thì để thành tích của điều phủ được đẩy cao, hay nói chính xác hơn là chạy KPI, thì các bạn cần thu hút càng nhiều linh hồn đến với nơi này càng tốt. Lúc này các bạn có thể sử dụng tính năng là chiêu hồn, vô cùng tiện lợi, giúp tăng gấp đôi lượng linh hồn đến địa phủ trong vòng 5 phút. Và tính năng này có thể nói là phiên bản giúp up của mèo chiêu tài mà các nhà hàng có ăn trên trần gian hay sử dụng. Thì đây là tính năng chiêu hồn nè các bạn. Thì để chiêu hồn thì các bạn cần một thẻ chiêu hồn để kích hoạt trong vòng 5 phút, hoặc là các bạn cũng có thể xem quảng cáo để kích hoạt nó trong vòng 5 phút chẳng hạn. Ngoài ra thì tựa game này cũng có một cái số gương vàng xuất hiện khi bấm một gương. Các bạn phải xem quảng cáo và giới hạn tối đa là 20 ngày, 20 cái quảng cáo thì các bạn sẽ được nhận đồng. Thì được biết thì trong game Vương quốc Tiêu Phủ thì mỗi linh hồn đều sẽ sở hữu một tính cách riêng và châu kiện riêng khi còn sống, thì từ đó quyết định hình phạt của chúng. Sau khi chết thì khi hút được một linh hồn đến với địa phủ, bạn sẽ mở khóa được công trình tương ứng. Thì các công trình kiến trúc cũng có thể được nâng cấp, và từ đó nâng cấp cho Diêm Vương Điện, thì trụ sở chính của địa phủ. Thì khi Diêm Vương Điện nâng cấp đến cấp độ nhất định thì liên đăng sẽ được làm đầy và sản sinh điểm công đức thu về nhiều phần thưởng cho người chơi. Thì đây là cái Diêm Vương Điện nè các bạn, đây là Diêm Vương Điện. Còn đây là cái liên đăng cho các bạn nâng cấp. Thì nhìn chung thì đây là một tựa game dễ chơi, thích hợp với giới trẻ, các bạn giải trí lúc rảnh. Và dù đó chơi không có khá là nhiều sự đột phá về cái nào, nhưng mà có vẻ thì đề tài này khá là độc đáo và mới lạ, thì chắc chắn bạn sẽ được những giây phút thú vị ở trong tựa game này. Thì ngoài ra thì trò chơi sẽ còn giúp cho chúng ta hiểu rõ hơn về cái lực nhân quả,
cũng như là bài học về cách đối nhân xử thế trong cuộc sống thường ngày nữa. Thì nhìn chung thì tựa game nhỏ này cũng có khá là nhiều ưu điểm, như là đồ họa sinh động, dễ thương, đề tài âm phủ vô cùng mới lạ, lối chơi idea kết hợp quản lý đơn giản mà kinh nghiệm, nhiều công trình để xây dựng, mỗi linh hồn có một câu chuyện khác nhau, tăng tốc tiến độ bằng cách xem quảng cáo. Nhưng mà tựa game này vẫn có một số khuyết điểm, như là lối chơi chưa có quá là nhiều đột phá, phần dịch thuật còn một số lỗi, và âm thanh thì khá là nghèo nàn. Thì hy vọng tựa game này sẽ được cải thiện trong thời gian tới. Ok, thì như vậy là mình đã review sơ qua một chút về tựa game này. Các bạn muốn biết thêm chi tiết các bạn có thể tải game về rồi tự mình trải nghiệm nhé. Thì như vậy là mình đã chia sẻ xong cho các bạn tất cả các cheat code và review một chút về tựa game này và hướng dẫn các bạn nhập cheat code. Thì cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng quên like, share và subscribe ủng hộ nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye bye.